chín. Hỏi em ạ. Mẹ em cũng nhiều việc. Anh cũng đang nhiều việc. Hôm nay cho đây sáng đỡ nhiều cháu xin phép bác cô về chăm sóc con nào với lại cháu làm con rau quá. Nhưng mà em ở trên đấy có một mình thì em cứ ở đây với anh. Những cái con gà đấy thì lúc nào em rảnh em về chăm sóc cũng được mà. Sáng nhà bác có phải với cháu ạ? Thì bây giờ cháu cứ ở đây đi. Thi thoảng thì cháu về trên thì cũng được. Không có bây giờ một mình cháu về trên đấy ở thì nó cũng không được yên tâm lắm đâu. Cháu cứ ở đây đi. Cháu biết là bác với anh Sáng lo cho cháu, nhưng mà bây giờ cho anh Sáng đỡ rồi thì bác cho cháu xin phép về trên đấy. Về trên nhà cháu còn trồng rau với chăm sóc những con gà nữa. Thôi thế bây giờ thì cháu đã nói thế rồi thì bác cũng không dám giữ. Thì thôi cháu cứ đi về trên đấy đi. Nếu mà thi thoảng rảnh thì ba với lại Sáng lại vào thăm cháu. Vâng ạ, cháu cảm ơn bác. Em cứ ở lại đây với anh, chứ anh cũng không muốn em về tới nhà một mình như thế đâu. Thôi anh ạ, em về trên đấy cũng được, không sao đâu. Em về trên đấy để tiện chăm sóc vườn rau hơn, chứ đi lại em cũng mất nhiều thời gian lắm. Thế hôm nay thì bác phải về dưới nhà dưới có việc, thì cháu cứ ở đây cháu về sau nhá. Vâng. Thì tí nữa Sáng đưa Tử Tiêu về con ạ. Vâng, con muốn ngồi nói chuyện với Tử Tiêu một lúc nữa mẹ. Có việc thì mẹ cứ đi đi. Thế cháu ở đây nhá, mà tí nữa cháu về sau. Vâng, chào bác. Anh không muốn em về tới nhà đâu, nên là em cứ ở lại đây với anh. Thôi anh ạ, em ở đây cũng mấy hôm rồi ấy, thì anh cứ để cho em về trên nhà em làm công việc ở trên đấy nữa. Mà em có chuyện này muốn hỏi em. Hôm nọ em tại sao em không ở nhà của anh nữa? Thật ra trước khi rời khỏi ngôi nhà của anh là em đã gặp có mấy người họ đến tận nhà, họ bắt em rời khỏi đấy anh ạ. Nếu không họ sẽ hại anh đấy. Lại còn có qua chuyện đấy nữa rồi em. Vâng. Mới đầu em chỉ nghĩ là họ nói thế thôi, nhưng mà đến hôm sau họ còn quay cả video anh bị ngã xe cho em xem nữa. À, thế là họ dàn dựng để cảnh anh ngã như thế để cho em xem để dọa em rồi. Em cũng không biết được. Mà em thấy mấy người đấy lạ lắm. Mà họ còn có mấy người nữa cơ. Hôm trước có 2 người vào, xong hôm sau lại có 2 người khác. Hay là những người đấy là người của Vân em? Em nghĩ là không phải đâu. Bởi vì người của Vân em cũng gặp mấy lần rồi, nhưng mà không phải mấy người đấy. Thế là ai đã làm chuyện này nhỉ? Thật ra mà trước khi rời khỏi ngôi nhà của anh thì em có viết một lá thư và để lại cái nhẫn gửi trả cho anh nữa. Anh có cầm lá thư đấy không? Chiếc nhẫn thì bây giờ thì anh đang giữ ở đây, nhưng mà còn lá thư thì anh không thấy đâu em ạ. Hôm em về em có tìm lá thư và cái nhẫn, nhưng mà em không thấy đâu cả. Em thấy bó hoa đặt trên bàn. Em nghĩ là anh đã vào và cầm lá thư đi nữa. Chiếc nhẫn này thì mẹ anh giữ, nhưng mà anh không biết mẹ anh còn giấu anh chuyện gì nữa không. Thôi được rồi, bây giờ em cứ để cho anh giữ lại chiếc nhẫn này lại nhé, để em còn điều tra. Không sao anh. Em chỉ hỏi em thôi. Mà anh, sao bác gái lại có chiếc nhẫn của em? Hôm đó anh bị đau chân, anh cũng nhờ mẹ anh lên nhà để tìm em xuống giúp anh. Thế là mẹ anh có nhặt được chiếc nhẫn này dưới đất, với lại đồ đạc của em nó cũng bị xáo trộn hết này em ạ. Thế có khi nào em rời khỏi đó và mấy người lạ mặt đấy lại đến lục đồ của em không nhỉ? Được rồi, điều này anh sẽ điều tra. Chắc những người làm hại em sẽ cầm lá thư của em ạ.
Nhưng em cũng không biết là ai đã là người thuê mấy người đấy đến để đuổi em đi anh ạ. Hay là mẹ anh đã thuê những người đó để đuổi em đi nhỉ? Em nghĩ là không phải bác gái đâu. Bởi vì nếu là bác gái thì chỉ cần đuổi em đi là được. Sao lại phải làm hại anh? Làm gì bác làm ảnh hưởng đến anh đâu. Cũng đúng em ạ. Tại sao giờ này mà chị Minh còn chưa lên đến công trình nhỉ? Để gọi cho chị xem nào. Quý khách vui lòng để lại lời nhắn sau tiếng. Nhỉ, sao gọi mấy cuộc mà chị không nghe máy? Chả biết chị có lên công trường không? Thôi để gọi cho sếp bảo vậy. Anh sẽ điều tra lại xem là ai là người đã cầm lá thư của em. Người đó mà cầm lá thư của em là chắc chắn sẽ liên quan đến cái việc mà đuổi em đi ra khỏi nhà được. Mà anh có điều tra thì cũng cẩn thận nhé. Bởi vì em thấy những người đấy rất là nguy hiểm. Alo Trang à? Dạ vâng, anh ơi, em đang ở trên công trường ấy. Em thấy công trường mình đang có một vấn đề rất là lớn. Anh có thể lên tên gặp em luôn được không ạ? Thế Minh không có ở đó à em? Dạ, hiện tại thì có một mình em ở trên này thôi. Em chưa để chị Minh lên công trường đâu ạ. Thôi được rồi, thế để anh đến luôn anh kiểm tra giúp cho em. Dạ vâng. Rồi anh chào em. Công trường này có việc anh. Trang gọi anh lên xem là có việc gì đâu quan trọng không em ạ.
Bây giờ ở trên công trường cũng đang có việc, nhưng mà thôi cứ để em đưa em về trên nhà đã, xong rồi có gì anh sẽ đến công trường sau em ạ. Thôi anh ạ, theo em anh cứ lên công trường đi. Chắc là phải có việc gì đấy quan trọng lắm bạn ấy mới gọi anh gấp như vậy. Em cũng muốn qua quán mua ít đồ xong rồi em về trên nhà luôn anh ạ. Thế em mà cứ về đến nhà đi nhé, xong là lúc nào anh giải quyết xong công việc thì anh sẽ đến nhà em nhé. Vâng, anh cứ lo công việc đi, em không sao đâu. Thế anh đi lo công việc nhé, em cũng đi về đây. Anh cứ đi lo công việc đi. Được rồi, không có Em gì về nữa. luôn. Mà anh có kiểm tra cái lá thư đó thì anh nhớ cẩn thận nhé. Em đi đây. Em đi cẩn thận nhé. Cô ơi, cô bán cây rau rồng. Cháu mua rau à? Vâng ạ, cháu mua về rồng ạ. Đây là Cháu mua rau gì đấy? đây là súp lơ hả? Súp lơ. Cái này súp lơ. Súp lơ này bao tiền một cây ạ? 1.200 một cây. Súp này cho cháu 30 cây. 30 cây. Có cả su hào ấy. Đây, su hào đây. Có cả su hào với bắp cải nữa. Đây là lấy súp lơ trước anh nhé. Cái này là về mình cứ cấy. Cứ thế lấy cấy mà cháu bóc, cháu đừng làm vỡ bầu mà đừng đặt lên chốc phân. Cháu đừng để đặt trực tiếp lên chốc phân mà cháu nếu mà bón phân thì cháu phải lấp qua một lớp đất nhẹ nhẹ lên xong bắt đầu mình đặt lên. Vâng ạ. Cây này đẹp lắm. Su hào lấy cái này hả cô? Lấy su hào đi đấy. Cái này cũng còn nhỏ thôi. Nhưng mà rau của cô ấy lắm, chất lượng rau củ nó tốt ấy. Cô lấy toàn giống tốt, giống xịn.
4, 6, 8, 9 là 8, có 48 cây rồi. Ăn được 2 cây. 2 cây. 50 nhỉ? Bác Khải bên này hả? Ừ, bác Khải bên đó. Trong đấy 20 cây ạ. Trồng nó bị đẹp luôn. Cháu hai cái này là 100.000, cái này 30.000, cái này 24.000 là 154.000. Để một cái này. Cái này á? Thế để các bạn Cho nó vào. Cô vào lại cháu này. Cháu tự xếp đồ vào nhé. Cô đi bán hàng. Vâng ạ. Cái đấy thì em có phải vỏ bầu ra không? Phải vỏ cái bầu ra hay là mình rồng ấy? Thì cô bảo là cái bóng này ra không chị ạ? Cô vừa bảo ông nào thì cái này quên cái bầu á? Vâng. Cô ơi, cháu về đâu? Vâng. Em có anh lên trường có việc gì không? Em đi tham quan công trường mình ấy, dạo này kiểm tra
tra thì thấy bên công trường có khá là nhiều vấn đề anh ạ. Như gạch này, em thấy hàng đã vỡ nhiều. Vâng, gạch với lại cát nó cũng nó không được đảm bảo lắm ạ. Dạ vâng. Được rồi, đâu em xem cho anh xem cái số lượng nhập hàng bên đây xem nào. Dạ đây. Sủi. Đây anh xem hộ em nhé. Gạch bên này với lại bên này nó số lượng nó không khớp nhau anh ạ. Mình nhập về là 10 vạn gạch, nhưng mà hiện tại là gạch ở đây là không đủ 10 vạn đâu anh ạ. Thế à? Được rồi, để anh xem nha. Không gạch mà cát cũng không đủ anh ạ, xi cũng thiếu. Số lượng cát có vẻ ít hơn đúng không em nhỉ? Vâng, số lượng cát với lại xi bên mình đều ít hơn so với lại số lượng nhập đấy anh ạ. Đây nhập cát đã đến hàng trăm khối cát mà anh thấy số lượng có thấy cát ở đây đâu nhỉ? Vâng. Được rồi, cái vấn đề mà nhập vật liệu này em ghi như này là tốt rồi. Nhưng mà được rồi, để anh sẽ kiểm tra lại. Dạ. Anh ơi, anh còn xem hộ em một vấn đề nữa là cái bên mình ý, khách hàng đang yêu cầu xây nhà khá là sát với tả ly. Như thế này khá là nguy hiểm anh ạ. Tại vì là mùa mưa nhiều nó sẽ bị sạt lở vào trong nhà. Đây, Đây của anh. Tả ly sát luôn với lại móng nhà luôn đấy ạ. Mùa thi công sát tả ly như này là không được đâu ạ. Rồi sẽ ảnh hưởng đến công trình của khách hàng, như thế không được. Mà sáng nay mình không đến làm việc à em? Em cũng lên công trình từ sớm mà không thấy chị đến. Thì sáng giờ em cũng có gọi cho chị mấy cuộc mà không thấy chị nghe máy đâu anh ạ. Thế à? Vâng. Được rồi, để anh gọi cho Minh xem nào. Để tả ly như này thì làm sao mà được em? Không đảm bảo cuộc sống mưa này nó sạt hết vào nhà anh ạ. Đúng rồi em ạ. Cô ấy làm cái gì mà không thấy nghe máy nhỉ? Thế là sáng nay em gọi mấy cuộc Minh cũng không nghe. Em có gọi mấy cuộc rồi mà không thấy chị nghe nên em gọi cho anh luôn đấy ạ. Anh gọi Minh còn không nghe đây này em này. Để anh gọi lại này. Vâng. Ui, không biết giám đốc gọi có gì nhỉ? Alo em nghe hả? Em à, sao bây giờ làm việc rồi mà anh không thấy em ở đây nhỉ? Mà em làm cái gì mà anh gọi điện thoại mấy cuộc mà không nghe? Bây giờ em phải đến công trường ngay để anh có vấn đề này, anh muốn trao đổi với em đây. Em đến luôn nhá. Mỗi cái việc này mà mình cũng không thể làm được, không thấy báo cáo gì với anh cả. Thôi được, thôi được rồi. Cái này để anh sẽ điều máy đến rồi múc đi cho khách hàng em ạ. Dạ vâng. Anh xem múc cao cao một chút, không là nó mưa nhiều là nó sẽ bị sạt lở vào nhà dân, nó không đảm bảo cuộc sống.
Anh ơi, anh ra xem hộ em cái số lượng cát. Em đang thấy thiếu khá là nhiều đấy. Rồi anh cho anh xem. Em cầm luôn cả cái bảng kê đây cho anh. Đây, anh xem hộ em. Anh thấy chất lượng cát này là cũng được đạt rồi đấy em ạ. Dạ vâng, anh xem hộ em cái số lượng ấy, nó đang không khớp với lại trong sổ với ở ngoài ấy. Tại vì là em thấy ở trong sổ là mình nhập là hơn 100 khối cát, nhưng hiện tại ở đây chỉ có khoảng tầm 20 khối thôi ạ. Những cái số lượng cát này là Minh cho nhập về hả em? Dạ vâng. Xem cái số lượng gạch này xem là có hợp lý. Em đang thấy ở trong sổ ghi là hơn một vạn gạch, mà ở đây chỉ có khoảng 100. này còn 7.000. Vâng, khoảng 7.000 gạch thôi. Ừ. Chào anh ạ. Em à. Bây giờ công trường như thế này mà em để một mình Trang ở đây làm, hôm nay em có việc gì à? Vâng, sáng nay em cũng có bận một chút việc ạ, em đi giải quyết. Em đi đâu mà anh gọi điện mãi em không nghe? Em sáng nay cũng bận giải quyết chút việc cho nên em không để ý đến vợ anh ạ. Bây giờ em đưa cái bảng kê đây anh kiểm tra xem nào. Minh. Dạ. Em đưa cái bảng kê đây, số liệu đây anh kiểm tra. Dạ vâng ạ. Đưa anh xem. Minh. Dạ. Sao em lại có lá thư của Tử Tiêu viết cho anh ở đây? Dạ. Em nhặt được anh ạ. Em nhặt được sao nó lại ở trong cái tờ file này của em? Tại sao em nhặt được trên lá thư của Tử Tiêu mà em không đưa cho anh? Dạ, tại em cũng nhiều việc quá nên em quên chưa đưa cho anh ạ. Em có biết là lá thư này quan trọng với anh như thế nào không? Mà trước khi cô ấy đi thì cô ấy đã kẹp cả chiếc nhẫn này về đây nữa. Em có nhặt được chiếc nhẫn đó không? Dạ, em không ạ. Em chỉ nhặt được mỗi lá thư này thôi ạ. Còn chiếc nhẫn em không nhận được anh ạ. Bây giờ em phải tìm ngay cái chiếc nhẫn đấy đây về đây cho anh. Nếu mà em không tìm được ấy, anh phải buộc cho em thôi việc. Nhưng mà thật sự là em không có nhặt được chiếc nhẫn. Em chỉ nhặt được mỗi lá thư này thôi ạ. Anh không còn biết, em phải tìm ngay chiếc nhẫn về đây cho anh. Mà bây giờ em biết tìm chiếc nhẫn ở đâu bây giờ ạ? Bây giờ em đi ra ngoài này để anh kiểm tra lại cái giấy tờ sổ sách này của em đã. Anh thấy đợt này Minh làm không có tí tinh thần trách nhiệm nào cả Minh ạ. Em cũng có một chút việc riêng anh ạ. Trang, em đưa anh xem cái nhập của bên em xem nào. Minh à, Dạ. anh thấy
Giờ này em không chú tâm vào công việc lắm đâu em ạ. Bây giờ công trường của anh đang nhiều việc như thế này mà em cũng không để ý đến công việc thì đấy là không được. Anh sẽ tạm giữ lại cái phiếu thu nhập này của em. Rồi em về em làm cái bảng kê lại cho anh, gửi ngay cho anh trong ngày mai. Dạ vâng ạ. Em sẽ về em làm rồi em gửi lại cho anh ạ. Bây giờ anh có công việc phải đi rồi. Bây giờ Trang với lại em ở đây nhá. Em thống kê lại hết cái vật liệu đấy còn thiếu để nhập về cho công nhân mai họ thi công nhá. Còn cái bảng kê số vật liệu đấy em phải làm luôn, gửi luôn cho anh nhá, trong ngày mai. Dạ vâng ạ. Em chào anh ạ. Em chào anh. Sáng nay em đến đã kiểm tra tất cả các vật liệu cho em. Dạ em kiểm tra hết rồi. Nhưng mà cát này là sáng nay họ mới đổ ạ. Vâng, sáng nay họ mới thử đến khoảng 1 tí. Thế sao hôm qua chị đã nói với em như nào? Tất cả các nguyên vật liệu như này chị đã nhập về rồi. Chị bảo em là cứ thế mà làm theo sự sắp xếp của chị thôi. Thế tại sao những cái việc như thế mà em không làm được? Và tại sao em không gọi cho chị mà em lại gọi cho giám đốc để làm gì? Sáng em gọi cho chị mấy cuộc mà không thấy chị nghe. Nên là em gọi cho giám đốc để xem là chị bận, chị chưa nghe được điện thoại thì em cứ theo sự sắp xếp của chị em làm ấy chứ. Chị đã bảo em như thế nào rồi? Ơi chị xem hộ em, trong sổ này với vật liệu nhà mình nhập về không khớp với nhau đâu chị ạ. Cái này là không phải việc của em. Với lại bên mình ấy, cái bên tả ly này, bên mình xây sát quá, tả ly đang bị sạt đất đi kìa. Mà nếu mà để ở như thế này cũng không đảm bảo cho người dân đâu chị ạ. Cái này là bên do khách hàng người ta yêu cầu như vậy em ạ. Cho nên là em không phải để tâm tới. Với lại chị nhắc này, em cũng mới về đây làm việc ấy. Thì em làm sao mà những cái công việc mà chị giao cho em cứ thế em làm thôi. Em cũng bớt chuyện đi nhá. Thôi bây giờ em ở lại nhá. Tí nữa người ta chở vật liệu đến nữa đấy. Em ở lại em kiểm tra xem cho đầy đủ để mai các anh em thợ người ta đến người ta làm nhá. Nhưng em thấy chị vừa đến công trường cơ mà. Cái này là việc của chị, không phải việc của em nhá. Mình làm thế này không được rồi. Mới làm xong phần móng mà vật liệu nhập về nhiều thế mà bây giờ trên công trường còn không đáng bao nhiêu như thế này.
giờ lại anh Sáng lại ở nhà nhỉ? Bây giờ mình mà vào thì cũng không được. Alo bác ạ. Minh à? Vâng. Bác ơi, bác đang ở đâu đấy ạ? Bác đang ở nhà dưới. Vâng. Thế cháu xuống thăm bác, cháu nói chuyện với bác một chút nhá. Lâu lắm rồi cháu cũng không gặp bác ạ. Vâng vâng. Vâng, cháu chào bác, cháu xuống luôn đấy ạ. Con chào cháu nhá. Mình làm việc thế này không ổn một chút nào rồi. Có cái gan đến cậu ấy xem nào. Em à, bây giờ em đến luôn nhà anh có việc muốn nhờ em một chút. Rồi em đến luôn nhé.
Thôi thì bác về dưới này lâu chưa ạ? Bác vừa về sáng nay. Vâng. Ừ. Bác đi lên trên nhà mới đấy mấy hôm mà về nhà cửa vừa bộn quá, thế là bác dọn mãi còn chưa xong rồi. Vâng. Ừ. Nay cháu cũng về đây, cháu có chuyện muốn thưa với bác. Thế có chuyện gì cháu cứ nói thế nào? Vâng, mấy hôm vừa rồi ấy, cháu cũng có nhận được một lá thư của Thủ Tiêu viết cho anh Sáng bác ạ. Nhưng mà cháu cũng chỉ nhận được lá thư đấy thôi. Thì sáng nay thì anh Sáng cũng có nhìn thấy lá thư đấy. Mà anh cứ bảo là trong lá thư đấy là có chiếc nhẫn của Thủ Tiêu nữa. Vâng, mà cháu thì cũng chỉ nhặt được lá thư thôi chứ cháu cũng không nhặt được chiếc nhẫn. Mà anh Sáng bây giờ cứ bắt cháu là phải tìm bằng được chiếc nhẫn về cho anh. Nếu mà không tìm được chiếc nhẫn thì anh cho cháu nghỉ việc bác ạ. Vâng, bác xem bác giúp cháu được không ạ? Bây giờ chiếc nhẫn này là của con trai bác mua tặng Thủ Tiêu. Mà bây giờ cháu nói là cháu nhặt được cái lá thư mà lại không có chiếc nhẫn trong đấy. Thì trong việc này thì bác không giúp gì được cho cháu đâu. Vâng, thì bác không giúp được cho cháu nữa thì bây giờ chỉ còn một cách là cháu phải đi vào gặp Thủ Tiêu bác ạ. Xem Thủ Tiêu có giúp được cho cháu hay không. Thế cháu chào bác nhé, cháu đi nào. Thì cháu đi nhá. Con bé Minh này, bây giờ nó lại vào lắm để nó gặp Thủ Tiêu à? Thôi, mình phải đi vào ngay đi, không có nữa nó làm hại bố Thủ Tiêu à?
Từ em à? Em ngồi đấy. Tìm em gấp thế. Ừ. Anh đang muốn nhờ em chút việc. Thì cái công việc mà anh nhờ em kiểm tra Minh ấy, em làm đâu? Em cũng điều tra rồi. Minh này là muốn cấu kết với công ty khác ấy, bán hai sản phẩm ra bên ngoài rồi. Cái đấy hôm cái bản thiết kế mà anh vẽ lên đấy, là mình phải dừng cái bản thiết kế đấy lại rồi. Bây giờ công ty khác người ta đã làm. Thế là đây em ạ. Anh cũng đang lấy cái bảng số liệu của Minh về để kiểm tra đây. Em đừng nói xem coi. Mình nhập rất nhiều vật liệu về mà thực tế ở trên công trường thì lại không có em ạ. Em thấy cái móng thường là đổ bê tông cái móng như này hết khoảng hơn chục khối thôi, mà đây vật liệu anh xem nên là mấy chục khối như này là không được. Anh phải xem xét lại bạn Minh đấy nhé. Anh cũng nên thực tế công trường anh cũng kiểm tra rồi em ạ. Mà còn chuyện này nữa em ạ. Trong cái bản của cái của Minh còn có cả lá thư của Kiều đang viết lại cho anh em. Không biết tại sao Minh lại có cái lá thư này. Anh hỏi cô ấy thì cô ấy lại bảo là cô ấy nhặt được thôi.
hôm Tử Tiêu ra khỏi nhà anh thì cô ấy cũng viết lại cho anh lá thư này và chiếc nhẫn để trên lá thư, mà không được tại sao lại Minh có lá thư như thế này. Cô ấy cũng nói chuyện với anh là có mấy người giang hồ đến để đuổi cô ấy, ép cô ấy ra khỏi nhà anh. Chắc cái chân này là cũng do những người đó làm để quay video để ép Tử Tiêu ra khỏi nhà anh nên mà không biết Minh có liên quan đến cái việc này không em nhỉ? Đấy, hôm nay thử nói nghe mình còn gặp là hai tên em thấy xăm trổ ấy, cũng không như ở dân giang hồ mà anh còn nhìn thấy cả mình đương nhiên như nhận ra rồi. Sau em hỏi mình thì mình bảo người ta hỏi được thôi, nên là chắc là mình liên quan đến vụ này đấy. Thế thì đúng là Minh rồi em ạ. Anh không ngờ Minh lại làm một con người như thế được em ạ. Mà em bảo cái bản thiết kế mà anh làm đấy sao lại lộ ra ngoài được em? Hôm anh đưa cho em, mang lên xưởng cho em. Thì cái bản thiết kế đấy chỉ có mỗi hai anh em mình biết thôi. À, hôm đấy có cả Minh xem nữa. Hay là Minh bán bản thiết kế đấy nhỉ anh nhỉ? Thế là chỉ có một mình xem cùng với em thôi rồi. Vâng. Thế là đúng Minh đã bán bản thiết kế của anh em mình rồi. Nhưng cái này là cũng là cái trang rất là lớn so với trong công ty mình ấy. Anh nghĩ là Minh là không thế đâu. Đối là con người của anh không học mà cư xử thế là anh thấy có điều không chắc. Mình cho ta nghỉ việc em. Chứ để anh xem xét đã. Cho cô cơ hội đây.
vào đây có việc gì ạ? Chị vào đây muốn có chuyện cũng muốn nói với em một chút. Thế chị chờ em một cái nhé. Hôm nay chị không đi làm à? Có, chị cũng vừa ở chỗ làm ở đây. Thế chị ra đây ngồi. Ngồi đây. Em mua rau giống về để trồng à? Vâng ạ, em canh đồng ở khu vườn trên này chị ạ. Em chọn là tha hồ rồi em nhỉ? Vâng, tha hồ rồi mà đau đẹp lắm chị ạ. Thế chị gặp em có việc gì đấy? Là hôm vừa rồi ấy, chị cũng có cầm lá thư của em viết cho anh Sáng. Hôm qua anh Sáng cũng có nhìn thấy chị cầm lá thư của em. Anh bảo là trong lá thư đấy còn có một chiếc nhẫn nữa. Thì hôm nay chị cũng muốn vào hỏi em là trong lá thư đấy có chiếc nhẫn của em hay không? Đúng rồi chị ạ. Hôm đấy em có viết một lá thư gửi cho anh Sáng và có một cả chiếc nhẫn anh ấy mua tặng cho em nữa. Mà em cũng để lá thư với cái nhẫn ở trong cái giường của em. Nhưng mà sao chị lại có lá thư đấy được? Chị cũng vô tình nhặt được lá thư đấy thôi em ạ. Nhưng mà lá thư với cái nhẫn em để ở dưới gối với ở chỗ chăn ở trong phòng của em mà sao chị lại nhặt được? Mà chị nhặt được nó ở đâu? Thì chị cũng đi ở trên đường ấy, thì chị cũng nhặt được, vô tình chị đọc mà chị chưa kịp đưa cho anh Sáng thì anh đã nhìn thấy rồi. Sao lại có chuyện đấy được? Lá thư của em để ở trong ngôi nhà này mà chị lại nhặt được ở ngoài đường như thế? Chị thì cũng chỉ nhặt được mỗi lá thư thôi em ạ. Thật đấy. Mà anh Sáng lại bảo là trong lá thư đấy vẫn có cả chiếc nhẫn nữa. Anh bảo chị là phải mang chiếc nhẫn về cho anh. Nếu mà chị không mang được chiếc nhẫn về cho anh thì anh sẽ cho chị nghỉ việc. Mà chị cũng không biết chiếc nhẫn đấy là nó như thế nào. Nhưng mà em vẫn thấy lạ là tại sao lá thư của em lại ở ngoài đường để chị nhặt được. Mà mấy hôm trước có 2 người vào đây và bắt em rời khỏi nơi này, nên em mới viết lá thư đấy và để lại chiếc nhẫn để trả cho anh Sáng chị ạ. Nhưng mà chị có quen 2 cái người mà có một người béo béo như xã hội không chị? Không, chị cũng không quen những người đấy là ai cả em ạ. Chị cũng không biết họ là ai nữa. Mà thế hôm nay chị vào đây muốn em giúp chị như nào? Chị cũng không nhặt được chiếc nhẫn đó và chị cũng không được nhìn thấy chiếc nhẫn đấy như nào cả. Hay là em có nhớ hình thù chiếc nhẫn như nào không để chị đi đặt cho em một chiếc nhẫn như vậy để cho anh Sáng không đuổi việc chị. Em nghĩ là chị không cần phải đặt chiếc nhẫn khác cho em đâu chị ạ. Anh Sáng làm việc rất rõ ràng. Nếu như chị không lấy chiếc nhẫn đó thì anh ấy sẽ không đuổi việc chị đâu. Chị cũng biết em là người tốt đi. Thôi em cứ để chị đặt lại chiếc nhẫn cho em, để cho anh Sáng không phải trách chị nữa. Mà em nghĩ nếu không phải chiếc nhẫn anh Sáng tặng em thì có đặt cái khác sẽ không có ý nghĩa gì đâu chị ạ. Chị cứ để cho anh ấy điều tra và làm rõ việc này đi. Con bé mình này, ở ngoài kia thì chê bai Tử Tiêu, xong bây giờ vào đây lại nhờ vả nó. Thế
không thể chấp nhận được. Nếu như chị không cầm chiếc nhẫn đó thì thôi chị ạ. Chị cũng không cần phải đi tìm đâu. Việc này em không thể giúp chị được. Có lẽ cứ để cho anh Sáng điều tra. Bởi vì việc này còn liên quan đến anh ấy nữa. Mà mấy hôm trước họ còn thuê người quệt xe anh ấy còn đau chân mất mấy ngày ấy chị ạ. Thì tất cả mọi việc này thì chị cũng không biết. Bây giờ chị chỉ cần có chiếc nhẫn để mang về cho anh Sáng để anh không đuổi việc chị nữa thôi em ạ. Còn tất cả mọi việc kia là chị không liên quan gì đến cả. Nếu như mà chị không liên quan thì cứ để anh ấy làm rõ việc này đi. Em không thể quyết định giúp chị được đâu. Nhưng mà anh Sáng cứ bắt chị phải mang bằng được chiếc nhẫn về cho anh ấy. Chị phải biết làm nào bây giờ nhỉ? Nếu mà chị không lấy chiếc nhẫn đấy thì không có gì phải lo cả. Hay là em cứ nói giúp với anh Sáng hộ chị được không? Việc này thôi chị cứ đi về đi. Nếu mà em gặp anh Sáng em sẽ hỏi chị anh ấy về chuyện này chị ạ.